Nguyên Phó Chủ tịch tỉnh Hưng Yên Nguyễn Bật Khách bị khởi tố. Công an tỉnh Hưng Yên vừa khởi tố nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên Nguyễn Bật Khách về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí. Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đang thụ lý, điều tra vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Bất động sản và Thương mại Thăng Long, trụ sở ở xã Liêu Xá, huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên. Quá trình điều tra mở rộng, ngày 20 tháng 3, Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố bổ sung vụ án vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí, xảy ra từ năm 2004 đến 2006. Đồng thời, Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên đã khởi tố bị can và khám xét chỗ ở đối với 3 người này về tội vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát, lãng phí. Các bị can gồm Nguyễn Bật Khách, 75 tuổi, nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Hưng Yên; Nguyễn Văn Việt, 74 tuổi, nguyên trưởng phòng thẩm định dự án, Sở Kế hoạch và Đầu tư tỉnh Hưng Yên; Lê Ngọc Sỡi, 68 tuổi, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hưng Yên, nay là Sở Nông nghiệp và Môi trường Hưng Yên. Đối với vụ án trên, Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Hưng Yên tiếp tục điều tra làm rõ theo quy định của pháp luật.